Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh chia sẻ bức ảnh chụp chung với con trai đi chơi sau ly hôn. Liệu có thể hàn gắn? Một buổi sáng, cư dân mạng bất ngờ khi trên Weibo lan truyền bức ảnh chụp chung của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh cùng con trai Hưởng Hưởng. Đó không phải hình ảnh cắt ghép, cũng chẳng phải paparazzi chụp trộm, mà chính là bức ảnh được chia sẻ từ tài khoản chính thức của cả hai. Trong ảnh, gia đình ba người mặc trang phục đơn giản, nắm tay nhau đi dạo trong một công viên ngoại ô. Triệu Lệ Dĩnh diện chiếc váy trắng tinh khôi, Phùng Thiệu Phong mặc áo sơ mi xanh nhạt, còn cậu bé con trai thì nở nụ cười tươi rói, hai má ửng hồng vì gió. Điều đặc biệt khiến khán giả bùng nổ không chỉ vì họ xuất hiện cùng nhau, mà còn bởi sự ấm áp, bình yên toát ra từ khung hình, không còn là những gương mặt căng thẳng trên báo, không còn khoảng cách của hai người từng ly hôn, mà là một gia đình trọn vẹn. Ngay lập tức, bức ảnh trở thành chủ đề nóng, lọt top tìm kiếm chỉ trong vài giờ. Hàng triệu lượt thích, chia sẻ và bình luận xuất hiện, nhìn mà rớt nước mắt, hóa ra họ vẫn có thể ngồi lại bên nhau vì con. Thật mong đây không chỉ là một khoảnh khắc, mà sẽ là khởi đầu mới. Gia đình quan trọng hơn tất cả, hy vọng Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong sẽ tìm thấy nhau lần nữa. Tuy nhiên, cũng có những ý kiến thận trọng, đừng vội vàng mong tái hợp, họ đã từng chia tay vì những bất đồng lớn, liệu bây giờ có thật sự giải quyết được? Có lẽ họ chỉ muốn dành thời gian cho con trai, chứ chưa chắc đã quay lại. Dù tích cực hay tiêu cực, tất cả đều thừa nhận khoảnh khắc ấy quá đẹp, quá chân thật để không khiến người ta rung động. Trong làng giải trí Hoa ngữ, những câu chuyện hôn nhân tan vỡ vốn chẳng hiếm, nhưng điều khiến khán giả đặc biệt quan tâm ở cặp đôi này là vì họ từng là cặp đôi vàng, có hành trình yêu đương lãng mạn từ phim trường đến đời thực. Khi họ công khai kết hôn, nhiều người tin rằng đây sẽ là một chuyện tình cổ tích đời thực, và khi họ ly hôn, công chúng sốc, hụt hẫng, cảm thấy tiếc nuối như chính tình yêu của mình tan vỡ. Vậy nên, khi bức ảnh gia đình ba người xuất hiện, nó giống như một tia hy vọng. Khán giả không chỉ nhìn thấy hai ngôi sao nổi tiếng mà còn thấy hình ảnh giản dị của một người cha, một người mẹ và một đứa trẻ chỉ cần tình yêu thương. Trong một buổi phỏng vấn gần đây, khi được hỏi về bức ảnh, Triệu Lệ Dĩnh trả lời bằng giọng điềm tĩnh nhưng ánh mắt lấp lánh. Đó là một ngày bình thường, tôi chỉ muốn con có ký ức hạnh phúc, dù chuyện của người lớn thế nào, con trai tôi vẫn xứng đáng có một tuổi thơ trọn vẹn. Cô không phủ nhận cũng không khẳng định chuyện tái hợp, nhưng chính cách nói khéo léo ấy khiến dư luận càng tò mò. Trái lại, Phùng Thiệu Phong thẳng thắn hơn một chút, anh chia sẻ, tôi và Lệ Dĩnh đều mong muốn con trai lớn lên trong tình yêu thương của cả cha lẫn mẹ. Chúng tôi có thể không còn là vợ chồng, nhưng mãi mãi là cha mẹ của con. Câu nói vừa chín chắn, vừa chất chứa một niềm day dứt khó giấu. Có lẽ trong thâm tâm anh, tình cảm dành cho Triệu Lệ Dĩnh vẫn chưa bao giờ nguội lạnh. Phản ứng của con trai sợi dây gắn kết bền chặt. Nhiều nguồn tin hậu trường kể lại, chính Hưởng Hưởng là người đề nghị cha mẹ cùng đi chơi. Cậu bé ngây thơ nói, con muốn ba mẹ cùng chụp hình với con, như hồi trước. Chỉ một câu nói ấy đã khiến cả hai nghệ sĩ suy nghĩ thật lâu. Và cuối cùng, họ đồng ý xuất hiện chung, không chỉ vì con, mà vì chính trái tim mình. Trong bức ảnh, nụ cười hồn nhiên của Hưởng Hưởng chính là minh chứng rõ ràng nhất. Trẻ con không cần tiền bạc, không cần danh tiếng, chỉ cần một mái nhà ấm áp. Sau bức ảnh, hàng loạt bài báo xuất hiện với những tiêu đề khác nhau. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tín hiệu tái hợp, bức ảnh gia đình ấm áp gây bão Weibo. Liệu có thể hàn gắn? Con trai chính là chiếc chìa khóa mở lại cánh cửa tình yêu. Một số chuyên gia tâm lý hôn nhân cũng lên tiếng, việc tái hợp không đơn giản, nhưng khi cả hai còn giữ sự tôn trọng và tình yêu dành cho con, thì cánh cửa trở lại bên nhau luôn rộng mở. Nếu như trước đây, lý do ly hôn được cho là vì bất đồng quan điểm, vì áp lực công việc và truyền thông, thì bây giờ, cả hai đã trưởng thành hơn. Triệu Lệ Dĩnh từng chia sẻ, tôi học cách lắng nghe nhiều hơn. Phùng Thiệu Phong thì nói, tôi biết trân trọng từng khoảnh khắc, bởi mất đi rồi mới thấy hối tiếc. Có lẽ, chính khoảng thời gian xa cách lại khiến họ nhận ra điều quan trọng nhất, gia đình không phải thứ có thể thay thế bằng sự nghiệp hay danh tiếng. Câu hỏi này không chỉ là thắc mắc của báo chí, fan hâm mộ, mà còn là điều mà chính hai nhân vật trong cuộc phải tự trả lời. Có thể, họ chưa sẵn sàng công khai tái hợp, có thể, họ chỉ đang học cách đồng hành vì con. Nhưng rõ ràng, hình ảnh ấy đã gieo vào lòng công chúng niềm tin rằng, tình yêu chân thành, dù trải qua đổ vỡ, vẫn có thể tìm thấy đường trở về. Bức ảnh chung của Triệu Lệ Dĩnh, Phùng Thiệu Phong và con trai không đơn thuần chỉ là một khoảnh khắc đời thường, nó là một câu chuyện về tình yêu, sự mất mát và hy vọng. Trong ánh mắt rạng ngời của đứa trẻ, trong nụ cười gượng gạo nhưng đầy ấm áp của hai người lớn, khán giả nhận ra một thông điệp, gia đình vẫn là điều quan trọng nhất. Liệu họ có thể hàn gắn hay không? Chỉ thời gian mới có thể trả lời. Nhưng ngay lúc này, chỉ cần một bức ảnh thôi, cũng đủ để khiến hàng triệu trái tim tin rằng, đôi khi, hạnh phúc thật ra vẫn còn đó, chỉ chờ người ta dũng cảm nắm lấy.
Sau khi những hình ảnh về Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh và con trai Hướng Tường đi chơi cùng nhau được chia sẻ rộng rãi, cộng đồng mạng bắt đầu bàn tán không ngớt. Có người cảm thấy ấm lòng vì dù đã ly hôn, cả hai vẫn giữ cách ứng xử văn minh, coi trọng con trai và mang đến cho cậu bé những ký ức tuổi thơ hạnh phúc. Có người lại rơi nước mắt khi nhìn vào nụ cười của Hướng Tường, bởi ánh mắt cậu bé dường như ánh lên niềm hy vọng giản đơn, mong cha mẹ có thể ở bên nhau, cùng tạo nên một mái nhà trọn vẹn. Một vài fan tinh ý còn nhận ra rằng trong khoảnh khắc Phùng Thiệu Phong khẽ đưa tay kéo nhẹ áo khoác cho Triệu Lệ Dĩnh khi gió thổi qua, ánh mắt anh đầy sự quan tâm lặng lẽ. Trong khi đó, Triệu Lệ Dĩnh cũng không còn giữ khoảng cách lạnh lùng như trước. Cô mỉm cười, đôi khi còn khẽ cúi xuống chỉnh lại khăn cho con, phối hợp cùng Phùng Thiệu Phong để chăm sóc cậu bé. Những cử chỉ ấy tuy nhỏ nhưng lại có sức mạnh lan tỏa, khiến nhiều người tin rằng giữa họ vẫn còn tồn tại một sợi dây tình cảm vô hình chưa bao giờ đứt đoạn. Các chuyên gia tâm lý hôn nhân khi được hỏi ý kiến cũng chia sẻ rằng những cặp đôi nổi tiếng thường dễ dàng tan vỡ vì áp lực dư luận và công việc, nhưng nếu họ cùng tìm lại sự cân bằng và ưu tiên gia đình, vẫn có cơ hội để hàn gắn. Và trong trường hợp của Triệu Lệ Dĩnh cùng Phùng Thiệu Phong, sự hiện diện của con trai chính là sợi dây gắn kết mạnh mẽ nhất. Trên mạng xã hội, vô số bình luận được để lại, hãy nhìn nụ cười của bé Hướng Tường. Rõ ràng bé đang rất hạnh phúc khi cha mẹ ở bên cạnh. Tại sao họ không thử cho nhau thêm một cơ hội? Có lẽ hạnh phúc không chỉ nằm ở những khoảnh khắc lãng mạn, mà là khi cả gia đình cùng nhau đi chơi, cùng nhau chia sẻ niềm vui. Tình yêu có thể tan vỡ, nhưng tình thân thì mãi mãi. Biết đâu từ tình thân, tình yêu lại một lần nữa được thắp sáng. Chính vì vậy, câu hỏi liệu có thể hàn gắn không chỉ nằm trong suy nghĩ của cư dân mạng mà có lẽ cũng âm thầm vang lên trong trái tim của cả Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh. Một buổi tối sau chuyến đi chơi, một phóng viên đã khéo léo hỏi Triệu Lệ Dĩnh rằng chị có nghĩ sẽ có ngày hai người quay lại với nhau không? Cô chỉ khẽ cười, không trả lời trực tiếp, nhưng ánh mắt ánh lên sự dịu dàng và chút bối rối. Chính nụ cười ấy đã khiến câu chuyện càng trở nên mơ hồ, đồng thời gieo hy vọng trong lòng người hâm mộ. Với Phùng Thiệu Phong, anh không che giấu cảm xúc nhiều như vợ cũ. Khi tham gia một sự kiện, nam tài tử đã thẳng thắn nói: tôi luôn biết ơn Lệ Dĩnh vì đã mang đến cho tôi một gia đình và một đứa con tuyệt vời. Dù có thế nào, chúng tôi mãi mãi là người thân. Câu nói này khiến cả khán phòng vỗ tay rào rào, và một lần nữa dấy lên tin đồn rằng anh vẫn còn tình cảm sâu đậm với Triệu Lệ Dĩnh. Hình ảnh gia đình ba người đi chơi ấy không chỉ là một khoảnh khắc bình thường, mà có lẽ là lời nhắc nhở đầy ý nghĩa. Hạnh phúc không bao giờ quá xa, chỉ cần cả hai sẵn sàng bước về phía nhau thêm một lần nữa.